Thông tin tiểu sử ca sĩ Thu Thủy Thu Thủy sinh ngày 3 tháng 1 năm 1984 tên đầy đủ là Nguyễn Thu Thủy là một ca sĩ Việt Nam môn sơ người có ảnh hưởng lớn trong sự nghiệp. Nhóm Mây Trắng, đó là những người bạn đã cùng nhau bước vào nghề và trưởng thành. Thu Thủy là cựu thành viên của nhóm nhạc Mây Trắng và HAT khi nhắc đến Thu Thủy khán giả yêu nhạc không còn xa lạ lắm với cô gái dễ thương. Sinh xắn này, từng là cựu thành viên của nhóm Mây Trắng từ năm 2000 đến năm 2002. Thu Thủy về làm ca sĩ độc quyền cho công ty Thế giới Giải trí. TGGT, trong vai trò ca sĩ độc lập. Sau đó, công ty TGGT đã kết hợp Thu Thủy, Quỳnh Anh nhóm sắc màu Hà Nội và Lương Bích Hữu lập thành nhóm HAT trong thời gian ngắn. HAT đón nhận được rất nhiều tình cảm từ phía khán giả. Bắt đầu từ tháng 3 năm 2005. Sau khi rời khỏi TGGT một cách khá thầm lặng, Thu Thủy chính thức trở thành ca sĩ độc lập vừa đi học, vừa đi hát. Thu Thủy biết rằng mình sẽ gặp rất nhiều khó khăn, nhưng cô còn có mẹ là trợ thủ đắc lực luôn bên cạnh lo lắng. Bên cạnh đó, Thu Thủy nhận được những tình cảm của khán giả vẫn dành cho mình. Thu Thủy, được mệnh danh là nàng công chúa của thế giới V-Pop, Candy là tên thân mật là các fan hâm mộ đã đặt cho Thu Thủy. Và đó cũng chính là hình tượng là Thu Thủy đang theo đuổi. Thu Thủy hy vọng sẽ luôn là một viên kẹo ngọt ngào trong lòng những fan hâm mộ. Các album riêng của cô sau khi tách nhóm ra sâu lâu. Viên kẹo mới Thu Thủy Candy 180 Thu Thủy Microphone Thu Thủy Album sẽ thôi khóc vì Anh, Single Thu Thủy album Đến khi nào quên Thu Thủy album riêng mình tôi Thu Thủy album duet Song collection Thu Thủy album Sorry Me Baby Thu Thủy album Microphone Deluxe Edition Thu Thủy album Con đường tôi đi Thu Thủy album Viên kẹo mới Thu Thủy album Candy 180 độ thu thủy album microphone thu thủy thành tích cô đạt được. Quán quân bước nhảy hoàn vũ 2014 cuộc sống gia đình thu thủy. Thúy Thủy từng lập gia đình cùng với một doanh nhân thành đạt và bằng tuổi mình. Cả hai yêu nhau hơn 12 năm trước khi quyết định kết hôn và hiện tại hai người đã có một bé trai đầu. Lòng khó khỉnh.